Chào mừng các bạn đến với kênh DA Channel. Mình là An. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn cách chúng ta có thể vá những lỗ trong trần thạch cao hoặc tường thạch cao một cách đơn giản và tiết kiệm nhất mà các bạn có thể hoàn toàn tự làm tại nhà. Để vá những cái lỗ thủng có kích thước dưới 3 cm thì chúng ta chỉ cần những dụng cụ như thế này: băng keo lưới, bột chát, dao chắc bột và giấy nhám dùng để chà bột cho bằng mặt sau khi nó đã khô. Thì ngoài ra với những kích thước lỗ mà lớn hơn 3 cm thì chúng ta bắt buộc phải có những cái dụng cụ hỗ trợ. Thứ nhất là những cái thanh gỗ phía sau để đỡ những cái tấm plaster, và cái plaster này chúng ta sẽ cắt với kích thước tương ứng với lỗ thủng và được cố định lại bằng vít. Thì để cắt những cái plaster này chúng ta cần những dao chuyên biệt như thế này. Nếu chúng ta không có dao này thì chúng ta có thể dùng dao rọc giấy. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn vá lỗ thủng trên tường với kích thước như thế này, tương ứng với đồng xu 20 sen Úc. Bước thứ nhất thì chúng ta sẽ cắt băng keo lưới sao cho vừa kích thước của lỗ. Bước tiếp theo chúng ta sẽ chuẩn bị bột. Ở đây chúng ta có bột pha sẵn. Thì bột này nó rất là tiện cho các bạn khi tự làm tại nhà. Chúng ta không có cần phải hòa nước nữa. Thì chúng ta sẽ lấy một lượng bột vừa đủ như đây. Để thực hiện chắc bột thì chúng ta chuyển bột sang con dao base. Không, các bạn thấy không? Nhờ cái lưới này nó sẽ giữ cho bột nó không bị lõm vào trong. Chúng ta tiến hành đánh bột cho đều. Làm lại lần thứ hai. Thì cái bước đầu tiên các bạn thấy là chúng ta sẽ ép hơi mạnh tay một tí để bột nó bám đều vào trong lưới. Ở phía sau, vì sau phía lưới thì chúng ta không có mặt đỡ nên đòi hỏi chúng ta phải cẩn thận. Thì cái bước thứ hai chúng ta sẽ tiếp tục chuyển bột vào dao lớn và vuốt nhẹ. Như vậy là chúng ta đã tiến hành chắc bột cho lỗ thủng. Thì sau khi chắc bột và chúng ta chờ khoảng 8 đến 12 giờ sau thì bột nó sẽ khô và tiến hành chà giấy nhám. Thì ở đây chúng tôi dùng máy chà. Ở nhà thì chúng ta nếu không có máy chà giấy nhám thì chúng ta có thể thực hiện như sau. Các bạn có thể dùng một miếng gỗ hoặc một miếng thạch cao cũ có mặt phẳng thì kẹp tỉa nhám vào và chà để lấy mặt bằng cho cái tường. Thì sau khi chà và lấy mặt bằng cho cái tường thiệt láng và bằng phẳng đẹp nhất có thể thì các bạn sẽ tiến hành sơn với cái màu sơn cũ. Và như vậy chúng ta đã hoàn thành xong một cái bước vá các lỗ thủng trên tường với kích thước nhỏ khoảng từ 3 đến 4 cm như tôi đã nói. Ok các bạn, sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn vá một lỗ plaster thủng lớn hơn. Thì đây kích thước của chúng ta khoảng tầm 7 đến 10 cm. Thì trước hết các bạn phải cắt cái thạch cao này sao cho vuông vức để chúng ta vá một cách đơn giản hơn. Thì đây chúng ta sẽ tiến hành cắt. Sau khi chúng ta khoét lỗ cho vừa và chuẩn bị thạch cao vừa với lỗ cần vá, các bạn cũng phải chuẩn bị thêm một thanh gỗ để làm thanh đỡ phía sau. Và chúng ta tiến hành bắn thanh đỡ này vào.
Các bạn lưu ý là chúng ta bắn vừa tay. Làm sao để cái đầu vít này nó không có bị lò lên cao quá, vì sau khi mà chúng ta bắn vít mà lò cao quá thì chúng ta chắc bột nó sẽ bị lồi ốc. Bước tiếp theo chúng ta sẽ đưa miếng vá vào. Các bạn đã thấy là chúng ta đã tiến hành cắm cái lỗ. Sau khi chúng ta đã vá lỗ xong thì chúng ta sẽ tiến hành các bước cho các bột. Thì như đây chúng ta sử dụng băng keo lưới. Các bạn lưu ý thì băng keo lưới này chúng ta nên phủ qua đầu vít. Vì sao chúng ta phải dùng băng keo lưới? Thực chất thì chúng ta có thể không dùng băng keo lưới mà chát thẳng bột lên thì nó sẽ nhanh hơn. Và sau khi chát thì chúng ta thấy cái đường bột nó đẹp hơn. Tuy nhiên, nếu chúng ta không sử dụng băng keo lưới thì sau một thời gian sử dụng hoặc một thời gian lâu dài thì những cái đường nứt nó sẽ xuất hiện ở đây. Và khi chúng ta sử dụng băng keo lưới thì cái đường nứt nó sẽ không bị xảy ra hiện tượng đó. Sau khi dán băng keo lưới thì chúng ta tiếp tục thực hiện bước cắt bột tương tự giống như chúng ta đã vá những cái lỗ nhỏ. Đây. Sau khi chúng ta tiến hành cắt xong thì các bạn cũng sẽ chờ cho bột khô và chảy giấy nhám. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong các bước vá một cái lỗ thủng trên tường thạch cao. Thì tôi hy vọng là sau cái video này các bạn cũng có thể tự làm tại nhà với những điều kiện cho phép. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi gì và các bạn yêu cầu những nội dung gì muốn tụi mình chia sẻ thì đừng quên comment bên dưới nhé. Và nếu các bạn thấy hay thì đừng quên subscribe kênh, like video này và chia sẻ cùng chúng tôi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.